Trải điểm nòng vẫn chứ xuân hạ phân tứ vần đầy chập căn du na càng bục bố à hơi à hơi vẫn hồi xuân mọi thì mà đu óng lồng tông rìn khua sao bao rậm thái còn hỗn háo chim mà chơi non ơi hánh lượn cõi phong thư con sóng ngã hơi à hơi chứ đêm nón cầm lượn nắng na nón khẩu xim cần mà lại la mừng tật phong khẩn na bố ở non chứ đêm nón chập căn sắc mưa ơi à tỏ thân này bố lũ nhòn lăng thong lâu sằng chập cắn nón ơi lượn nòn bị tàng lại bay tèo lượn chài du chẳng kéo khâu à thung thì kéo điếm tàng bên nón ơi xa vời vượt mười non chín sông người ơi có đào nở rộ có mận chín đây ong ánh mật ong thơm ngạt ngào cả bản lan sông giữa trời mây người ơi đã yêu thì xa mây núi cùng qua ơi dùng tiếng đàn bắc cầu anh tới nhé lấy tiếng lượn dắt lối người thương sang hồi tung còn năm nào em có nhớ ánh mắt nhìn cho tình ngẩn ngơ vì nòng ơi đường cái quan dẫn tới bàn em được lát bằng đã xanh núi biển sừng bầy chim lượn hót liu lo hãy ngắm nhìn càng chỉ các em mình bắt dòng sông ngược núi về mương nước trong xanh dịu mát dòng nước tới mương cao để ngô khoai xanh tốt dòng nước tới cánh đồng để hạt lúa thêm bông dòng nước tới bờ mơ để đàn em câu cá rồi dòng nước tới nhà sàn để anh đón em về Hà Giang. Cảm ơn cả nhà rất nhiều.